mà nhắm thôi lấy bọn sau một phút ngay như thế này đây ba cái phế tự nhiên là mặt tên thôi lớn đi đây đi đẹp rồi lấy cái dưới đây những luộc xe nhé lấy cái những luộc xe nhé này mày nhắm thôi lấy bọn chan mặt này kia thôi lấy nó cái lúc bên chưa lá đó cũng là một cái mai cái bẫy bọt đi
mai cái quay cho tôi chủ ăn chơi gì ăn chơi lại không lại cái hai mấy đang quay mai cái chụp lại hùa chụp lại thôi cái đó một chút ra chả lá ba cái gì tới hai cái em phải sáu bay nãy nè nó này nhìn hết bay ở đây mua lại đây nhưng mà ba mặt vào đây cái ta đi là muối đá phí mà đá phí hơi thì nó đừng còn xa bên sau xa là được không xa đâu cùng chả ba đấy mà bây giờ cùng mà có con này có mai cái là ba con này đây có cái con này đây quá đây anh nhìn được dính chứ đó này dính này ô này lúc lâu thì dính đây đây sao tại cái đó ba đấy phá này bài cha đi xa đó con là mấy vậy hả con là mấy vậy là mấy á tới lại ốp không la là không biết là con là thôi chị ra nó bằng nhóm luôn đó bay sao bị bịp ọt thôi không có cha mai rồi cha mai không có con quá quá dạng cha coi cái là ai vậy mai ở đây cái hỏng bây giờ phải làm cái Giang này là Giang này nhiều trăm là mình biên là biên không Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
bài chai thêm bài chai hết luôn mua bài chai đấy ở lại lên thêm mua vậy baca tentang baca kepik nơi ta vàng trâu ấy ta muối ấy lên sông tiền đó